dân tộc nhớ ơn người. Vất vả bôn ba khắp mọi nơi, tìm kiếm tự do cho tổ quốc như một vầng dương luôn nơi xa. Bác đã hy sinh cả cuộc đời cho dân tộc mình mãi mãi tự do. Luôn có bác tiếp những bước cha anh gìn giữ quê hương. Tôi nói đồng bào nghe gió cao, tiếng bác trầm vang giữa nắng hồng. Ngày 2 tháng 9 Ba Đình còn ghi mãi lời bác năm nào vang vọng khắp núi. Chân thành cảm ơn những tràng tay của toàn thể quý vị và kính thưa toàn thể quý vị.